Xin chào cả nhà. Hôm nay tôi làm một cái video này xin phép gửi đến những anh trai mà trong suốt thời gian qua đã tự cho mình rằng là sợ vợ. Thì hôm nay tôi làm một cái video này muốn điểm chính lại với các anh rằng là chúng ta không phải là sợ vợ. Xin mời các anh hãy theo dõi hết video nhé. Đó, những gì các anh thấy chỉ là chia sẻ cực nhọc với vợ thôi, cho vợ bớt mệt mỏi, không quạo quọ, không đánh, không cắn, không chửi chúng ta. Đó, biện pháp đơn giản, xúc tích rõ ràng. Vậy sao chúng ta không làm? Điều này được coi là chia sẻ với vợ, chứ không phải là sợ vợ nhé các anh em. Mặc dù có đôi lúc chúng ta bị những dấu răng bầm tím, những vết đấm nâu con mắt, ta có thể dùng dầu để sức và hột gà để lăn. Vài hôm là chúng ta sẽ trở lại đẹp trai bình thường.